Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh hấp với nhân dừa nè, rất là ngon luôn. Với lớp bột thì dẻo mềm, bên trong thì nhân dừa béo ngậy hòa cùng với cái mùi thơm của đường thốt nốt. Bánh ăn cùng với thêm nước cốt dừa nữa, vừa béo vừa thơm, lại rất là ngon. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon này nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị 100g bột gạo. Bột gạo thì mình dùng gạo tẻ, các bạn dùng loại nào cũng được. 100g bột nếp, hiệu nào cũng được luôn nha, hai loại này là 200g. Mình có tiếp là nửa chén nước cốt dừa hoặc là nước lọc cũng được. 150g dừa nạo, thì cái loại dừa gám á, ăn sẽ ngon, nó không có bị sạm. 100g đường cát vàng, một chút muối, ngỗng vani cho nó thơm. Cho hai loại bột vô trong cái thau luôn, bột nếp và bột gạo. Nước cốt dừa này thì các bạn cho vô hết cũng được, hoặc là mình cho từ từ xong rồi cái mình nhồi bột cho nó dễ tan. Thì mình dùng ở đây là 150ml, nếu mà thiếu thì chút mình sẽ cho thêm nước. Các bạn cho từ từ nha, mình vừa cho mình vừa nhồi bột vậy nè, nó nhanh thấm. Rồi mình sẽ cho hết vô luôn. Thấy bột nó hơi khô, mình cho thêm chút xíu nước nữa. Phần nước này thì tùy theo cái độ hút nước của bột nên các bạn cho vô một chút thôi nha. Mình cho và mình thấy cái phần bột nó dẻo mềm vậy nè. Mình nhồi mình thấy nó mịn tay, nó không có còn bột khô nữa. Như vậy là được nè, rất là dẻo và có độ mềm. Để bột qua bên, bây giờ mình đi làm nhân. Cho vào một muỗng canh đường. Các bạn cho vô thêm chút xíu nước nữa. Mình sẽ cho cái phần đường này nó có màu đẹp á. Nấu lên thì đường nó tan ra tự động, nó sẽ có màu đẹp. Mình làm giống như caramel vậy đó. Bắt đầu nó sôi rồi nè. Khi đường sôi lên, bây giờ mình thấy nó có màu đẹp rồi. Nhanh tay mình cho dừa vô. Các bạn đừng có để cho nó chuyển qua màu đen là nhân sẽ bị đắng. Cho dừa vô thì mình cũng xào đều, xào một chút xíu. Rồi bây giờ mình cho hết cái lượng đường còn lại vô nha, để cho nó ngấm vô trong dừa. Muối cũng cho vô luôn, xào đều lên. Vani thì để cho vô sau, khi nào mà nhân gần được á, các bạn hãy cho vô, vậy sẽ giữ được cái mùi thơm ngon. Cho vô một chút nước nha, cho nó nhanh tan đường. Xào đều lên thì phần đường này nó tan ra, bắt đầu nó sẽ ngấm vào trong dừa. Rồi bây giờ các bạn thấy đường nó tan hết rồi nè, nó ngấm vô trong dừa nè, có màu cũng đẹp mắt nữa. Rồi bây giờ mình cho vani vô cuối cùng ha. Thấy là phần dừa nó khô ráo là được à. Cũng không cần phải xào lâu quá, các bạn xào lâu quá một chút nữa nhưng nó bị khô. Vậy là được rồi nè, rồi mình tắt bếp. Rồi bây giờ đi gói bánh luôn. Nhồi sơ phần bột lại, nãy giờ mình để cũng được 10-15 phút gì á. Các bạn thấy phần bột nó vẫn dẻo mềm thì được, còn nếu nó hơi khô có thể cho thêm chút xíu nước lọc nữa. Bây giờ nó dẻo mềm, nó vừa tay. Cho nhân vô. Các bạn nhớ hồi nãy mình để bột á, mình đậy nắp lại ha, cho phần bột nó đừng có bị khô. Túm đều lại để cho phần bột nó bao phủ hết cái phần nhân. Rồi mình vo cho nó hơi dài dài ra. Mình sẽ tạo hình giống như cái trái khổ qua vậy á. Gói xong mình để qua bên. Cũng tương tự, mỗi một cái bánh á, thì các bạn múc khoảng một muỗng canh nhân. Túm đều lên. Bột nó sẽ hơi mỏng thôi nha, đừng có dày quá. Tại vì phần bột nó lạc á, cho nên là mình cho nhân nhiều ăn cho nó ngon. Rồi cũng để qua bên. Mình làm cái đường này thì cho cái màu nhân nó đẹp. Tuy nhiên các bạn cũng có thể làm màu trắng luôn. Hoặc là cái phần bột á, các bạn thích cái màu lá dứa thì có thể thay nước cốt dừa bằng nước lá dứa. Mình cũng nhồi đều để cho cái phần bột nó dẻo mịn là được à. Rồi làm tương tự nha. Mình làm xong hết rồi nè. Bây giờ mình dùng cái cây tăm nè. Các bạn sẽ kéo lên trên cái bánh khoảng 3 lần, 3 cái đường thẳng vậy ha, để cho nó ra được cái tạo hình. Kéo từ từ vậy nè.
Phần bột nó dẻo cho nên là các bạn làm cũng dễ lắm, nó không có bị cứng đâu. Rồi vậy là xong rồi nè. Nhìn đơn giản nhưng mà thấy nó cũng hấp dẫn. Cũng làm tương tự với những cái bánh còn lại. Các bạn có thể mình kéo 2, 3 đường hoặc là 4 đường ở trên cái mặt bánh, tùy theo cái bánh mà làm lớn hay là nhỏ nữa. Cái bánh này thì mình làm cũng vừa thôi, không có lớn quá. Rồi vậy là xong ha. Mình chắc vô bên dưới mình có thể lót lá chuối hoặc là giấy nến. Xong rồi thì mình sẽ đem bánh đi hấp. Và trước khi hấp á, thì các bạn có thể bắt sẵn một cái nồi nước sôi để cho bánh vào mình hấp cho nó nhanh. Tính từ lúc nước sôi thì mình hấp bánh này trong vòng 10 phút nha. Sau 10 phút các bạn tắt bếp luôn. Vậy là bánh của mình nó chín rồi. Cái lớp bột thấy nó trong và nó ló được phần nhân ra bên ngoài, vậy là bánh chín. Có thể ăn nóng hoặc là ăn nguội, bánh vẫn còn hơi ấm ấm mình sẽ lấy bánh ra. Bánh này thì mình ăn không vậy vẫn ngon nha, có thể thêm chút xíu mè. Mình sẽ ăn cùng với nước cốt dừa. Phần nước cốt dừa này thì mình thắng cùng với đường và bột gạo để cho nước cốt nó sệt và không có bị chảy. Bên ngoài bóng láng. Cho vào để thưởng thức nha. Chan thêm nước cốt dừa. Có thêm cái độ béo nữa. Các bạn không thích ăn béo nhiều thì có thể ăn bánh không luôn. Phần bột dẻo và nó có độ mềm, nó không hề bị cứng vì mình có pha thêm bột gạo. Rồi bây giờ mình cho thêm lên đây một ít đậu phộng rang nữa. Rất là hấp dẫn ha. Hoặc là mè rang cũng được nữa. Đậu phộng thì ăn nó giòn giòn ngon hơn. Bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức nha. Phần bột rất là ngon luôn á, dẻo dẻo nè. Mình ăn cùng với nước cốt dừa nó béo béo. Có thêm phần dừa nạo nữa, nó béo và nó giòn giòn. Đậm đà và hấp dẫn, một món bánh rất là đơn giản nhưng mà ăn nó lạ miệng. Có phần nhân này thì mình ăn nó cũng hấp dẫn hơn. Ngoài nhân dừa các bạn cũng có thể thay thế bằng nhân đậu xanh. Thì mình cũng nấu đậu xong rồi cái mình xên nhân, cho đường vô, thay thế nhân đậu xanh ăn với nước cốt dừa cũng ngon nữa. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.